Welcome to the Bluebeam Solutions demo. We're eager to show you how our latest updates will empower your organization to maximize productivity from the office to the field. All solutions shown today are currently available with a Bluebeam subscription. At Bluebeam, we're committed to building powerful productivity and collaboration solutions for design and build teams. This means continuing to expand on our flagship desktop project efficiency solution trusted by over 2 million users worldwide, Bluebeam Revu. We're also introducing new offerings such as Bluebeam Cloud, our new suite of cloud and data-centric solutions that complement Revu. With Bluebeam, you get flexibility and interoperability with easy access to your work anywhere, in the office or in the field, through mobile offerings, integrations, and open standards. Peace of mind with enhanced security and compliance, including single sign-on and solutions that are easy to use and onboard for a streamlined user experience. Lower TCO with a new self-serve license management system that allows you to easily administer and gain control over your organization's Bluebeam subscriptions. Now, let's see Bluebeam Solutions in action. Let's start with Revu, our desktop-based project efficiency and collaboration solution. With Revu 21, you can open Revu anywhere it's installed and on multiple devices at a time for easy access to your work. Simply log in using your Bluebeam ID or single sign-on for improved security and streamlined management of your subscription licenses. Revu will remember your credentials next time you open the application. And you can use Revu offline for a period of time to ensure there are no disruptions to your work. Revu is a robust and flexible solution that supports workflows from design to handover. To ensure your team is effectively using the tool and maximizing time to value, you'll get access to our comprehensive suite of training resources, Bluebeam University, at no additional cost. Revu enables you to efficiently manage your drawings and documents, as well as automate time-consuming processes to keep your projects on track and on budget. You'll have access to best-in-class markup tools that are custom-built for the AECO industry, allowing you to clearly communicate information, eliminating guesswork and potentially costly mistakes. For example, using Revu, you can easily mark up 2D and 3D documents with customizable tools such as text, clouds, callouts, stamps, and more. Save custom and frequently used markups in your tool chest for easy reuse and sharing. For instance, you can create and save custom markups with different names and colors for different project stakeholders, enabling participants to more clearly communicate information and collaborate. And you can now access those markups on the go with our new Bluebeam Cloud solutions. All your markups appear in the Markups list, an integrated, customizable list for easy tracking and simple creation of reports, driving accountability throughout your project. Revu also includes advanced measurement tools to help you capture a project's true scope. Go beyond length, area, and diameter with measurement tools such as volume, wall area, radius, and counts. And using dynamic fill, you can section off and fill complex drawing regions to easily generate markups and measurements.
Revu includes advanced automation and reporting capabilities for scaling your projects. For example, you can automatically create an unlimited number of hyperlinks, as well as auto-generate bookmarks and page labels. And you also get advanced reporting on your markups for improved tracking and accountability. Additionally, you get access to Studio, a secure collaboration space where you can store and manage entire projects in the cloud and invite teammates from anywhere to collaborate, keeping all your project documents and communication centralized in one place. With Studio, you get unlimited secure storage in the cloud to centralize project documents from start to finish. You can easily get started by creating a Studio project. Now, you can add documents and drawings in the cloud, so everyone always has access to the latest information. With your documents securely stored in the cloud, you can collaborate with your team by inviting them to join your Studio project. With Bluebeam, we're all about giving you the flexibility to work your way. You can choose to stay in Revu and invite your team to collaborate via a Studio session. Or you can also invite them to collaborate with our new solution, Bluebeam Cloud. Let's say your project is underway and the next stage is to collaborate with your team on the job site. Since this drawing is already stored in Studio, your field team can easily access it through Bluebeam Cloud. Let's look at Bluebeam Cloud, our new suite of easy-to-use cloud-based solutions custom-built for the AECO industry. With Bluebeam Cloud, you can effortlessly access information, communicate and collaborate in real time, as well as complete entire workflows on the go. Our Bluebeam Cloud solutions, which include the Markup Editor and field tools, work seamlessly with Revu to extend your work into the field. Our web and mobile apps require no installation or additional setup and can be accessed offline to minimize disruptions. To get started, simply log into our web app with the same Bluebeam ID credentials or SSO. Once logged in, you'll find that our app is intuitive and easy to use. We even provide you with integrated onboarding guides to help you navigate and get the most out of the app. Bluebeam Cloud automatically organizes your drawings and becomes your single source of truth. In this case, we're going to select Studio projects and import the demo drawing we've been working on. As new revisions come in, they're detected and categorized by discipline, which saves you valuable time. As you can see, Bluebeam Cloud not only supports Studio projects, but it also integrates with other document management systems such as Ignite, SharePoint, and Google Drive to minimize the risk of having siloed information. Now, let's open that same floor plan we were looking at in Revu earlier using the Markup Editor. You can see all the existing markups that were placed, and you can even select them. With our Markup Editor solution, every document and drawing is ready for real-time collaboration, whether as a part of a specific project or as a quick ad hoc discussion. You can see the markup tools that we had in Revu, such as Callout and Cloud Plus, are all available here in Bluebeam Cloud. As markups are selected, you can change settings to increase accuracy when placing markups to ensure valuable information is not lost. And you can direct questions to specific team members to clarify responsibility. You can even access your favorite markups from Revu in Bluebeam Cloud,
via the tool chest, creating a seamless, familiar experience and fostering consistent data flow from the office to the field. For example, here are those custom, role-based markups we created in Revu. You and your collaborators can easily add and reply to comments to get on the same page. A user can simply log into the app and start adding comments or making changes. You can even invite project stakeholders without a Bluebeam subscription to collaborate and contribute. They'll be able to view and take some basic actions, ensuring that there are no communication silos that can cause costly mistakes. This new solution is ideal for reviewing documents with designers, owners, and contractors, since they can simply log in and start working, wherever they are. And best of all, this rich data. Xin chào mọi người đến với hội thảo trực tuyến của Bluebeam Revu ngày hôm nay ha. Mình là Tâm và chủ đề hôm nay mình xin mang đến cho mọi người là thực hành Bluebeam Revu với những cái bản vẽ cũng như là những cái tài liệu xây dựng bằng PDF á, thì mình sẽ xử lý nó như thế nào, cũng như là mình xem cái cách mà Bluebeam thực hiện trên các cái bản vẽ trong xây dựng kiến trúc cũng như là kỹ thuật nó sẽ ra sao ha. Rồi thì nội dung chi tiết á, thì nó bao gồm 4 phần như sau. Là thứ nhất là so sánh các bản vẽ và tài liệu PDF. Thứ hai nữa là mình sẽ thực hành xem coi đo kích thước và thống kê các cái kích thước, là cái lệnh legend đó ha, cái lệnh thống kê có nguyên một cái khung để mà thống kê, rồi để mà mình tiến hành dự toán khi mà mình làm việc trên Bluebeam. Thứ ba nữa là mình sẽ tương tác dữ liệu mô hình 3D từ phần mềm Beam, giống như là phần mềm OnPlan hay là phần mềm Revit, phần mềm Tekla ha. Rồi thứ tư nữa là mình sẽ tiến hành giới thiệu các bạn là các cái phương thức làm việc nhóm với những cái tệp PDF bằng Bluebeam. Rồi đầu tiên là so sánh các bản vẽ và các tài liệu xây dựng PDF thì nó có cái gì. Thứ nhất là các bạn chú ý cái việc quản lý bản vẽ tài liệu thì mình có những cái tính năng rất là hay của Bluebeam mà có thể giúp các bạn so sánh. Đó là lệnh overlay và lệnh compare bản vẽ. Một số những cái file PDF có những cái số trang bất kỳ, mình vẫn có thể mình so sánh giữa cái bản vẽ mới và cái bản vẽ mới nhất và những cái bản vẽ cũ thì nó sẽ thay đổi chỗ nào ha. Ví dụ như các bạn thấy là giống như đôi khi chủ đầu tư họ thay đổi kết cấu rất là nhỏ thôi trong những cái bản vẽ xây dựng, và họ chuyển xuống cho nhà thầu cũng như là thiết kế, tư vấn thiết kế ha. Thì làm cách nào để mà mình biết được nó thay đổi nó thay đổi nó như thế nào và làm sao để kiểm tra cho nhanh, thì nó có lệnh overlay và cũng như là lệnh compare. Thì các bạn xem lệnh compare, đầu tiên là lệnh compare thì nó sẽ hoạt động như thế nào ha. Review offers a couple of options for comparing revised documents. Compared documents and overlay pages both find differences among revisions of a document, but in different ways. Compared documents highlights the differences with cloud markups that are documented in the markups list. Overlay pages uses differing colors for each document to be compared, then stacks the documents on top of each other, which highlights the changes in the revised document, yet does not store anything in the markups list. To compare documents, go to Document, then click Compare Documents. From the Compare Documents dialog box, select the Để first compare file thì to đầu be tiên họ compared sẽ under chọn document cái A. lệnh compare ha. Sau đó họ sẽ You can chọn then hai select cái the bản vẽ page mà range để in the drop-down so sánh với menu nhau. below if needed.
Đó, các bạn Select thấy the next file sẽ for chọn hai bản document vẽ B. tương ứng. Keep in mind that if you have multiple files open, the first two Rồi thậm files chí will là so sánh cả số automatically be trang nào placed luôn, in mình có thể document chọn trên đó luôn A ha. and B. Any other documents will appear in the document drop-down menu. It's good practice to make the revision file document B, as Revu places the annotation markups here by default. Under the Output folder, select where the new file will be saved. If the documents being compared differ in size, use manual alignment. You can click Select Window to compare a selected region of the document, or pick points on each document to align them accurately. Riêng để sau Make khi mà sure mình tiến that hành the order of the chuyển points đổi is đó, kept the same. mình so sánh If you need to và clear nó the sẽ points, click lưu ở đâu. Clear. Some other options are how to see the documents once compared. Split screen view opens up the documents side by side and duplicates the zoom and location on both screens as you navigate either document. Turn on Dimmer dims the underlying PDF content and highlights the changes even more. You can also select from different configurations of the comparison type from the drop-down menu. Printed document, same as printer, printed documents, different printer, or scanned documents. If you want a customized configuration, click Advanced, where you have a variety of options. Như các If bạn using thấy thì Review nó đã Extreme, so sánh là you những can use the cái batch điểm mà function to compare multiple nó khác documents nhau giữa by hai bản going to vẽ, Batch, và các bạn Compare zoom tới đâu thì Documents. nó sẽ hiện tương ứng cái bản vẽ bên kia. Mà nó khoanh cái đám mây lại thì mình sẽ biết được là vị trí nào nó đã thay đổi so với bản vẽ gốc. Rồi còn overlay thì nó như thế nào ha? Thì cái tính năng nó sẽ như sau. Review offers a couple of options for comparing revised documents. Compare documents and overlay pages both find differences among revisions of a document, but in different ways. Compare documents highlights the differences with cloud markups that are documented in the markups list. Overlay pages uses differing colors for each document to be compared, then stacks the documents on top of each other, which highlights the changes in the revised document, yet does not store anything in the markups list. To overlay pages, click Document, then Overlay Pages. Since there were no active documents, Review automatically requests which files to use. Select the files you want to overlay, then click Open. Since each file selected acts as its own layer, an Add Layer dialog box appears, allowing for immediate customization. However, it's encouraged to leave the default colors alone, as they have been specifically chosen to make the overlay process work more smoothly. Click OK for each layer dialog box. You can add more files from the Overlay Pages dialog box. To bring up the Layers option, select a file, then click Modify. To adjust the order of the files, click the file and use the arrow keys. To remove a file, select the file and click the X. If the chosen documents aren't identical concerning size or placement, click Align Points. Đang hướng dẫn là list những cái điểm tham chiếu để mà mọi người tạo ra một cái vùng. Mình chỉ thí dụ mình quen bản vẽ đó thì các bạn chỉ cần highlighting một the cái vùng changes nhất in định color, while everything that thì các hasn't bạn ví dụ changed như stays in cái mặt black. cắt khác nhau á, thì các bạn quẹt nó và sẽ so sánh được cái vùng đó thôi. Còn đây là nguyên một cái trang luôn ha. Ok. Rồi tiếp theo thì đó là những cái các bạn vừa theo dõi á, là những cái so sánh về nội dung bản vẽ lẫn là các markup, cũng như là mình tận dụng những cái markup giống như đám mây nè,
ghi chú nè, thì mình sẽ cập nhật được các cái bản vẽ kiến trúc cũng như là ván khuôn, cấp pha đồ đó, thì mình sẽ cập nhật rất là nhanh chóng khi mà mình nộp lên lại cho chủ đầu tư để mình trình duyệt lại ha. Ngoài ra thì những cái vị trí thay đổi là không có đánh dấu nè, kiểm tra giữa các cái lần ghi chú, tận dụng các cái ghi chú đã có. Thì như các bạn đang thấy đó, thì cái mặt cắt 11 này đi, những cái điểm thay đổi là nó khoanh lại cái đám mây nè, giống như nãy giờ trên video mà các bạn theo dõi ha. Và ngoài ra là nó còn note những cái thanh thép nào, vị trí nào, mắc code là gì, nó sẽ note cho mình xem là có điểm gì chưa có hoàn thiện, cũng như là những cái thay đổi nào cập nhật cho cái bản vẽ mới nhất so với bản vẽ gốc ha. Rồi tiếp theo là về cái phần so sánh các vị trí bất kỳ giữa các cái phiên bản, thì đây là cái lệnh compare hồi nãy nè. Thì một số cái ghi chú hay là mặt cắt bị di chuyển đi, mình sẽ cần quan tâm một số hay là một cái khu vực nào đó trong toàn cái bản vẽ như thế này, thì nó sẽ khoanh hẳn cho mình những cái vị trí mà mình cần lưu ý ha. Tiếp theo là những so sánh về những cái văn bản cũng như là những cái bản vẽ mà có những cái số trang bất kỳ, thì cái tỷ lệ nó sẽ bị thay đổi, ví dụ 150, 100, 125 ha. Thì Bluebeam có thể là áp dụng các cái bản vẽ này cho bản vẽ những cái file PDF mà xây dựng đó, nó có rất là nhiều trang. Như mọi người cũng đã biết thì mỗi lần in như vậy thì rất tốn kém chi phí ha. Có những cái bản A0 A1 thì nó lên tới hàng trăm trang, thì làm sao mà mình duyệt một cách truyền thống được, đúng không? Thì Bluebeam sẽ hỗ trợ mọi người là chuyển tất cả thành số, để mà tài liệu số, để mà mình có thể in, mình không cần in mà mình vẫn có thể note, mà mình biết được là thay đổi chỗ nào, và mình có thể tạo những cái markup, những cái đánh dấu trên những cái so sánh nè, những cái cập nhật bản vẽ ngay trên cái phương tiện này luôn, thì rất là tiện lợi ha, và tiết kiệm chi phí nữa. Rồi tiếp theo là làm cách nào để chúng ta quản lý các cái thay đổi trong bản vẽ cũng như là những cái văn bản PDF ha. Thì Bluebeam cho phép các bạn là tìm kiếm và phát hiện những cái lỗi nè, rồi lỗi đó là loại lỗi gì, trạng thái nó như thế nào. Ví dụ như các bạn thấy cái cây thép số 3 này, các bạn muốn tìm kiếm, tiến hành tìm kiếm nó, thì các bạn có thể sử dụng trong cái danh mục đánh dấu á, xong các bạn tìm cái số 3 như này, thì nó sẽ hiện ra tất cả những thanh thép số 3 hiện trên bản vẽ đó, và mình tiến hành mình điều chỉnh nó rất là nhanh ha. Rồi phần thứ hai sẽ là đo kích thước, thống kê kích thước cũng như là dự toán đối với phần mềm Bluebeam. Khi mà mình sử dụng những cái tính năng dự toán đối với nhiều nhà thầu phụ, thì ví dụ như cửa sổ này, hay là cấp pha nè, ván khuôn, thì mình sẽ tiến hành dự toán, cũng như là thép nè, thép tiền chế đâu đó, thì mình sẽ dựa trên cái bản vẽ để mà mình tiến hành dự toán. Thì Bluebeam hỗ trợ cho các bạn là dự toán, nó rất là hỗ trợ, dự toán rất là nhanh, và mình có thể thống kê cái dự toán đó sau khi mà mình đã đòi được tính toán trên một cái bảng thống kê như bên phải các bạn đang thấy ha. Thì nó cho phép là quản lý và kiểm tra các kích thước bản vẽ luôn. Các bạn đang thấy trên cái bản vẽ này thì nó sẽ khoanh vùng lại, và nó sẽ cho thấy được là diện tích bao nhiêu nè, khoảng cách bao nhiêu nè, và những cái khoảng cách này khi mà các bạn move nó, các bạn di chuyển nó sang một cái tỷ lệ khác, ở đây là tỷ lệ 125 ha. Thì ví dụ các bạn di chuyển nó sang một cái tỷ lệ 150 đi, thì cái kích thước này nó sẽ tự động chuyển thành đúng với cái tỷ lệ 150 đó luôn. Thứ nhất là chiều dài chính xác cao nè. Thứ hai, diện tích mà mình đo được đó, nó linh hoạt, nó khai báo được các cái định dạng hiển thị như mình đã nói ha. Thứ ba nữa là mình đo được nhiều cái thông số góc, cũng như là những cái độ dốc, thì cái đó là giống như là nhìn từ trên xuống á, thì nó vẫn đo được cái độ dốc, cũng như là trên cái bản vẽ cho mình ha. Ok, tiếp theo thì cái cách mà mình thiết kế được cái bảng thống kê khối lượng dựa vào bản vẽ thì nó sẽ dựa trên một cái công thức. Nó định dạng được các thông số nè, nhiều cái kiểu dữ liệu cho kích thước, cũng như là kết hợp những cái đơn giá
để tự động tính chi phí cho mình khi mà mình dự toán xong ha. Ví dụ như dự toán xong mình có cái khối lượng nè, khối lượng dựa trên diện tích, rồi mình nhân cho giá vật liệu thì mình sẽ ra được cái chi phí để mà mình bỏ ra. Ví dụ như mình sơn tường đi, mình tính cost, mình tính chi phí cho những cái vật liệu sơn của mình, xong rồi mình tính cái diện tích bề mặt tường mà mình sẽ sơn lên, và sau đó mình gán công thức cho nó thì nó sẽ ra ha. Mình ví dụ một cái video về dự toán thì các bạn có thể theo dõi. Review 2019 empowers you to gain full control of your next quantity takeoff by delivering the accuracy and efficiency you need. Using an incorrect scale in a project can lead to rework and lost productivity. So Review 2019 features intuitive functionality that makes sure you have the correct scale set for your entire document. Đó, các bạn thấy là This allows you làm cho cái tỷ enhanced lệ control tương of ứng measurement so với, properties, kích thước like ban đầu. independent units, as well as running totals to keep you up to date on your Xong rồi nó projects, sẽ thống kê all ra in a các newly bạn xem optimized là mỗi interface. cái đơn vị tính toán nó sẽ như thế nào, Review phòng nào, 2019 ensures diện tích bao accuracy nhiêu. by allowing you easier and more visible options for controlling scale on your drawings. The scale can be seen and set in targeted areas on the interface to avoid any potential mistakes. The Measurements panel has been updated to prominently feature the scaling options for your Các cái document, thông số về either through tính toán đo calibrating đạc ha. or entering a Measurement. custom scale or preset from the drop-down menu. Scale là cái tỷ lệ nè. This panel also includes Có thể measurement property chỉnh tỷ lệ options theo ý and mình the để ability mình to vẽ ra add kích and thước, edit hoặc là nếu như các viewports bạn biết using the new trước scale cái functionality. tỷ lệ của bản vẽ, ví dụ 1/100 đi, thì các bạn gán vào 1/100. Another major change for the measurement ra kích thước tương properties ứng nè. is that the markup type selected will determine what properties will be shown in the Measurements panel. If there are multiple markups selected, all of the common properties for those markups will display, and editing them will change all of their values. Another update to the Measurements panel is the presence of options for measurements and display in the Measurements menu. You can show or hide the tools in the panel and check the option to make all measurements annotations, or simply use them for review. You can also select snaps for measurement tools and choose whether viewports are highlighted in these options. The scale for each page is displayed in the Thumbnails panel under the thumbnail, making it easier to see what each scale is and can be toggled on and off in the panel menu. It will say Scale Not Set to alert you if the page does not have a scale set. You can also change the scale by double-clicking on it here. The scale is also shown in the navigation bar, with the same message if the scale is not set. Clicking on this area will likewise allow you to set the scale. The options for setting the scale of your documents allows for more specific control for more accurate measurements. Clicking on one of the scale options offers a prompt to either calibrate from a measurement in the document or enter the scale directly. Choose Calibrate and directions will appear on how to calibrate, which you can choose to hide for later calibrations. Click OK and you will need to select 2 points of a known measurement. Once you've taken the initial measurement, kích thước để the mà Calibrate dialog xác will định cái appear. scale. Cũng như Here, là cái you'll see the họ literal đo đạc measurement cái you took in the bức tường first này. box under Custom. You would then enter in the measurement that distance represents in the next entry field. In the drop-downs below, you can control the precision of the resultant measurement and the range of pages the scale is applied to. If you choose Custom for page range, you will need to type that range into the field. If you select the Input option for setting the scale, a similar dialog appears without needing a calibration measurement, prompting you to either select a preset option based on industry standards from the drop-down, or select Custom and input the scale you need. You can then edit the precision and page range as well. These updates also help to avoid rework and lost productivity that occurs when a scale has not yet been set. When you are measuring on a document and a scale has not been defined, Review will prompt you to enter a scale using one of the methods you've just seen.
Note that Revu will delete the measurement if a scale is not set. The Properties toolbar has also been updated to allow additional control of measurement units as well as displaying running measurement totals. Clicking on the Units menu items allow you to define units in your measurement. You can set independent units for area and volume to allow for differences between the output totals, which can be useful for things like estimating materials of different types. You also have access to modifying properties like depth, slope, or rise drop, which will be presented when a measurement that could use one of these properties is selected. Entering in these properties changes the calculation of the measurement to account for 3D measurements on a 2D plan. Once input, the measurement updates automatically to reflect the true measurement in a 3D space. Entering a depth, for example, allows you to perform volume and wall area calculations by providing that additional measurement, where rise-drop accounts for vertical runs in wiring and piping. Measurement totals have also been added to the Properties toolbar, showing the total of all measurements currently selected on the drawing. This function allows the user to see totals that might be useful within the current workflow. This menu can be detached and placed in a convenient place on your display for easier access to those totals, and reattached in its typical location just as easily. Độ cao rồi đúng không ha? Rồi tiếp theo như các bạn đã thấy trên video thì họ show những cái đo đạc tính toán thống kê trong Bluebeam để mà thiết kế được những cái bảng thống kê khối lượng dựa vào cái bản vẽ đó, và mình có thể kiểm soát được ví dụ như cái móng, cái cột hay là sàn mái gì đó ha, thì mình sẽ có được những cái số liệu thống kê trên cái bảng này luôn, và mình sẽ kiểm soát được là người nào thiết kế cái gì để mà ra được cái chi phí này. Và khi mà họ ra được cái chi phí cuối cùng này nè, cái cột cuối cùng là cost nè, và material là cái nguyên vật liệu ha. Thì sau khi mà tính toán được wall area là cái diện tích tường nè, rồi cũng như là chiều rộng, chiều cao nè, thì họ sẽ cộng với giá vật liệu vô, họ nhân lên thì sẽ ra được cái chi phí cuối cùng. Rồi như vậy mình sẽ show luôn cho các bạn xem làm sao để mà họ quản lý cái tính toán này cũng như là những cái dự toán này thì họ sẽ quản lý như thế nào ha. Chắc mình xem nhanh đó. Bước đầu tiên xác định cái bản vẽ mà mình cần, sau đó là các bạn mở cái chuyên mục tính toán đo đạc lên. Ở đây sẽ có những cái công cụ để mà mình đo trên cái bản vẽ này. Chọn cái vùng mà các bạn muốn tính toán, ví dụ cái hầm đó, chỉnh sửa một cái số thông tin đầu vào, màu sắc, nét đậm nét nhạt, hash màu gì, tên của cái định mà mình, rồi cái này sẽ concept là cái hộp, cái hộp công cụ để mà các bạn có thể xài đi xài lại lần, các bạn không cần phải bấm vào công cụ, mình sẽ bấm từ đó ra. Ở đây là thống kê những cái diện tích mà họ đã tính rồi nè. Chọn area và diện tích và chiều dài, sau đó họ nhập cái nguyên vật liệu của họ vào. Mình sẽ
setup cái đơn giá trong nguyên vật liệu đó. Có thể tạo mới luôn nha các bạn. Modify là sửa lại, hoặc là các bạn có thể tạo nguyên liệu mới cho mình luôn. Tạo công thức, ví dụ diện tích nhân cho đơn giá nguyên vật liệu, khối lượng bao nhiêu thì nó sẽ ra cái chi phí cuối cùng. Các bạn thấy subtotal là cái chi phí mà người ta đã xác định cuối cùng ha. Cùng thì họ filter cái cột đó để cho dễ nhìn. Chọn những cái vật liệu mà mình cần ha, ví dụ gỗ nè, lót sàn, sơn, gạch gì đó. Rồi cuối cùng thì họ xuất cái dữ liệu này ra để mà họ làm cái báo cáo, cái báo giá dành cho chi phí. Ví dụ họ chọn PDF file, họ xuất ra theo bảng nè, theo như Excel vậy đó. Thì mọi người sẽ thấy đây là cái kết quả cuối cùng. Ta sẽ quản lý được cái chi phí cũng như dựa trên đơn giá nguyên vật liệu mà chúng ta đã gắn cho công trình. Cuối cùng thì mọi người có được cái báo giá lý. Cuối cùng thì họ review một lần lại những cái điều kiện, những cái đơn giá mà đã tiến hành. Sau khi dự toán thì sẽ ra được cái báo cáo cuối cùng và email cho khách hàng ra. Rồi tiếp theo thì mình đến phần thứ ba là tương tác dữ liệu 3D từ các phần mềm BIM giống như là Revit hay là OnPlan ha. Thì trên nền tảng Bluebeam thì vẫn có thể xử lý được các cái file PDF 3D rất là trôi chảy luôn, và cũng như là rất là tiện lợi khi mà ví dụ như chủ đầu tư họ không có chuẩn bị kịp những cái file AutoCAD vậy đó, thì mọi người sẽ dựa trên PDF mọi người có thể tính được để tránh mất thời gian nhiều khi mà chờ những cái bản AutoCAD từ phía chủ đầu tư họ gửi ha. Rồi thì quản lý các cái thay đổi trong bản vẽ văn bản PDF. Tiếp theo đó là nhận diện các dạng dữ liệu 2D và 3D. Như các bạn đang thấy trên slide thì Bluebeam có thể đọc và quản lý các dữ liệu 3D từ file giống như là IFC nè, những cái file 3D của 3ds, hỗ trợ việc cung cấp file RFI luôn, cũng như phối hợp làm việc check QC luôn ha. Rồi thì mọi người phải xem một cái video cơ bản về cách mà Bluebeam họ xử lý PDF 3D nó sẽ như thế nào ha. Review lets you view, manipulate, and mark up 3D PDFs just as well as 2D PDFs. Click Save to save the view. Xem cái cách mà người ta. Đây các bạn thấy một cái mô hình 3D thì có thể chọn những cái tính năng tương ứng như là zoom, bóc cấu kiện nè, rồi phân tích cấu kiện nè. Nó rất là tiện lợi. And select. Ví dụ select là chọn thì họ chọn được cái máy nè, họ chọn được những cái cấu kiện 3D nè, đó. The next options let you choose the viewing mode, including colorations or different types of wireframes. Và cũng như là họ sẽ bóc được cấu kiện nó ra để mà and different lighting types you can toggle through to get the proper representation of your model. You can then change the background color of the model area if necessary, or view and edit cross-section views.
There is also the chế độ transform mặt cắt ha. option, which allows you xem to mặt cắt. select an object in the model and move or Đây là rotate cách it mà họ bóc một relative cấu to the kiện rest of ra. the Ví dụ drawing. cái cửa sổ này họ And xây tới finally, xây lui, some họ options muốn for di viewing chuyển ha. markups in the 3D model. All of these options appear in the toolbar featured in the 3D model Bluebeam tree. có thể là giúp các The bạn 3D chỉnh sửa model cái tree cấu kiện can nó be theo found những with cái the thông số mà markups mình muốn list, luôn ha. and at first glance, functions much in the same way. You may need to activate it by Tất cả cũng right-clicking đều có on the thể quản icons at lý the left and selecting đánh dấu 3D model 3D tree trên at the bottom. The cái danh objects sách are đánh dấu luôn shown ha. as part of the overall model hierarchy. Rồi, ok. Tiếp theo thì nó là mình sẽ giới thiệu các bạn về phương thức làm việc nhóm đối với những cái tệp PDF bằng Bluebeam. Thì đây là một cái tính năng rất là hay mà Bluebeam họ phát triển và đã được sử dụng rất là nhiều trên những cái quốc gia phát triển lớn nhất giống như là Mỹ hay là châu Âu, những quốc gia châu Âu và những cái quốc gia tiên tiến ha. Đó là họ có thể tạo một cái không gian làm việc nhóm rất là tiện lợi và giao tiếp rất là nhanh chóng, cũng như là kết nối mọi người với nhau dù là mỗi người một nơi và mỗi người một thiết bị. Mình ví dụ giống như là chủ đầu tư, nhà thầu cũng như là tư vấn thiết kế, kiến trúc thì ngồi chung với nhau nhưng mà cùng chung một cái không gian studio trên ứng dụng Bluebeam. Thì đây là một cái tính năng rất là hay để giúp mọi người là quản lý cái dự án của mình mà không cần phải gặp nhau họp mặt trực tiếp ha. Thì Bluebeam giúp phân quyền và làm việc nhóm trên cùng bản vẽ nè, phối hợp nhiều bên cùng làm việc, lưu trữ và phân quyền kiểm soát bản vẽ. Ví dụ như ai là người quản lý chính trong một cái công ty, ví dụ như chủ đầu tư, ai là người quản lý dự án đi, thì kết nối với một anh bên trưởng phòng bên nhà thầu, thì tất cả mọi người đều có thể vào trong một cái không gian. Như mọi người đang thấy cái bảng màu xanh dương bên trái á, thì là mọi người vào một cái không gian share tài liệu với nhau cũng như là chat với nhau trên đó luôn và giao việc luôn, thì rất là tiện lợi ha. Mọi người thấy cái hình bên phải á, là một anh đang cầm một cái iPad ha. Chị thì ngồi chị ở giữa thì ngồi ở văn phòng xài vi tính, cũng như cái chị bên phải thì ngồi cà phê với một cái laptop. Thì tất cả mọi người đều có thể làm việc trên cùng một cái bản vẽ như mọi người đang thấy. Cách làm việc nhóm so với các phần mềm khác thì như mình đã nói đó là cái tính năng studio. Thì studio session có nghĩa là tạo ra những cái phòng để cùng quản lý một cái bản vẽ, để mà mọi người cùng nhau đánh dấu và cập nhật tiến độ trên đó. Thì có những anh chỉ huy trưởng ở công trường cũng thì có thể sử dụng cái phần mềm Bluebeam này để hỗ trợ cho những cái việc quản lý dự án rất là tốt và cập nhật tiến độ. Thì mình sẽ bỏ qua những cái thứ nhất là những cái chi phí không đáng có, giống như là in bản vẽ ra trình duyệt nhiều lần thì nó rất là tốn kém. Thứ hai nữa là mình tiết kiệm được cái thời gian mà mình đi lại á, mình trình duyệt lên chủ đầu tư khi mà họ thay đổi thiết kế, thay đổi kết cấu quá nhiều thì mình rất là mệt trong cái chuyện mà mình đi xin chữ ký trình duyệt ha. Cũng như là bên tư vấn thiết kế thì vẫn có thể tương tác trực tiếp trên cái ứng dụng studio này để mà mình báo cho họ những cái cập nhật mới nhất. Rồi studio project thì nói nôm na là các bạn hiểu nó là một cái tính năng giúp cho người dùng lưu trữ những cái tệp bản vẽ cũng như là những cái tài liệu hồ sơ xây dựng lên một cái nền tảng giống như là đám mây vậy đó. Thì đây mọi người thấy là đây là một cái đám mây. Thì Studio Project cho phép là những người dùng có quyền kiểm soát thì có thể là truy cập vào Studio Project của dự án đó, và được cấp quyền thì sẽ được truy cập vào những cái dữ liệu này để mà tiến hành cập nhật. Thì sau khi cập nhật á, các bạn chỉ cần save lại là người nhận tiếp theo hoặc là những người làm tiếp theo là họ sẽ làm tiếp trên cái file đó thôi. Cách làm việc nhóm so với các phần mềm khác thì đây là những cái khả năng của Studio Session và
studio project như nãy giờ mình đã trao đổi. Thì thứ nhất là có bao nhiêu người có thể tham gia. Thì trong một cái phòng dự án á, thì khoảng 500 người. Còn về project, những cái người mà có thể tham gia để mà truy cập vào những cái tài liệu của dự án đó thì không giới hạn. Có bao nhiêu file có thể upload lên một cái phòng dự án thì nó là khoảng 5.000. Còn những cái file mà các bạn có quyền truy cập và các bạn upload lên để mọi người cùng xem ở trên cái đám mây á, thì không giới hạn. Những cái file nào mà có thể hỗ trợ trên phòng dự án thì chỉ có là file PDF để được share ra thôi. Còn trên đám mây thì bất kể là file nào, là Excel, là Word, là PDF, là PowerPoint ha. Rồi cái file đó cái kích cỡ cho phép là bao nhiêu thì phòng dự án là 1 GB, còn đám mây là không giới hạn. Bao nhiêu cái đánh dấu có thể được tạo và nó được tối đa một cái markup, một cái đánh dấu như vậy thì tối đa bao nhiêu mê thì phòng dự án là 10 mê, còn đám mây là không giới hạn. Rồi có bao nhiêu không gian được xài thì cả hai đều là không giới hạn ha. Có bao nhiêu người dùng để mà có thể truy cập vào để mà quản lý, thì những người dùng này họ có thể có được quản lý khi mà được set up hay không thì hoàn toàn là có. Những người xem trước có thể xem hoặc là lưu trữ hay không. Thì những cái người mà trong cái phòng dự án á, thì những người mà họ vào và mà họ không có được quyền truy cập ở lại á, thì họ sẽ không xem được những cái đã share từ trước. Nhưng mà trong cái đám mây thì vẫn có thể chia sẻ cho họ ha. Rồi chúng ta có thể nhận được thông báo khi mà file hay là khi mà có một cái file thay đổi, hay là những cái người dùng nào mà thay đổi những cái đánh dấu trong những cái file nào thì trong phòng dự án cũng như là đám mây thì đều nhận được. Các bạn sẽ đều nhận được khi mà các bạn có quyền kiểm soát. Rồi chúng ta có thể gửi hoặc là nhận những cái đánh dấu mà những cái đánh dấu mà họ đã đánh dấu hay không thì phòng dự án là có, còn đám mây là không. Tại vì khi mà mọi người đánh dấu lên cái bản vẽ xây dựng á, khi mà mọi người tham gia vào cái phòng dự án thì mọi người hoàn toàn có thể là thấy được người nào chỉnh sửa cái gì và thời điểm nào dựa trên cái danh sách đánh dấu. Còn cái đám mây á, thì mọi người chỉ có thể mở vào và mọi người xem là đã thay đổi chỗ nào, và người kiểm soát thì họ sẽ báo cho mọi người xem là đã thay đổi cái gì. Rồi tất cả người tham gia có cần phải có cái phiên bản Revu, cái phiên bản Bluebeam Revu này thì mới mở được file hoặc là mở được cái phòng dự án hay không, thì cái này là không cần thiết nha. Tất cả mọi người khi mà có cái link đó đều có thể truy cập vào và tham gia với cương vị là một người tham gia, một người khách, chứ không nhất thiết là các bạn phải tải phần mềm về thì các bạn mới vào xem được nha. Rồi trước khi tới phần hỏi đáp thì mình sẽ show các bạn xem hai cái tính năng Studio Project cũng như là Studio Session thì nó sẽ như thế nào ha. Đầu tiên là Studio Project là nó sẽ giống như một cái đám mây. Studio Projects is a lightweight document storage and management system that lets you share files and manage access for all project members. These stored files can then be checked out and edited by individual users. Once checked back in, the file history is logged and stored for later review. To create a new project, log into Studio and click the project icon. Click the Add button and select New Project. Name the project and click OK.
A 9-digit ID is assigned to the project. Your empty project will then load into the main workspace. At the top left is the name of the project, and you will be prompted to upload files or folders or create a new folder. Use the available buttons or click and drag from the computer's file explorer. These files can be of any type, including image files and spreadsheets. You can have more than one project open at a time. This is great for accessing files from multiple projects. Once you finish uploading all your documents, you have a navigable view of the folder structure at the left. You can search for any specific files in that folder using the search bar at the top. There is also breadcrumb navigation at the top, showing exactly where you are in the project. By default, the files appear as thumbnails and will show a preview of the file once checked back in. Click the Details icon to show a list view instead. Đó, mọi người thấy là họ lưu tất cả những cái file này trên Click một on cái the nền invite tảng giống như đám icon mây vậy to đó. invite members to your project. Đây From là there, thêm you can add the người emails vào of để users có thể you quản want to lý invite những directly. cái tài liệu này. Invite from a group of users from another project or session, or use the address book. Cách mời thì cũng như You can lúc also đầu add a ha. specific message if so desired. Mời và gửi tin nhắn đến cho họ, và cái lời mời này sẽ tới thẳng To cái email change của who họ. has access to your Họ sẽ có một cái project, đường link để go bấm vào to đây tham Project dự. Settings, User Access. All users who have been Những người invited được to the mời project thì can không be cần seen nhất thiết here, phải là and you có can phần even mềm Bluebeam resend Revu invites thì if mới you vào need được to. ha. If you need to block a user from the project, select the user, then hit Deny. To restrict access to only invited users, make sure to check Restrict Users. If left unchecked, anyone with the project's ID number can access the files. For customized permission settings, click on the Permissions tab. Attendees is a default group that contains all added users, except for the creator of the project. You can add single users for individualized permissions, or add them to a group using the group settings. Then, add the entire group to the permissions list. Click the user or group to bring up the applied permissions. Click on each item to change the permission to allow or deny. Once finished, click Apply. You can also adjust the folder permissions to read, read-write, and read-write-delete from the Folder Permissions tab. Keep in mind that the default for the folder permissions is read-only for all. This will make sure that they cannot add files or delete files from the folder unless you want them to. To view a file, double-click on it. If the file is not a PDF, it will open in its native application. Bất If kể you là open a file gì thì PDF, mọi người the đều có thể lưu document trữ vào will đây và open mở up in ra. Review as read-only. You can tell if you're in this mode by looking at the Document tab. If a lock icon is showing and the markup tools are grayed out, that file is not yet checked out and therefore can't be edited. To edit a file, click on the lock icon and click Checkout. The lock icon now turns into a checked out icon, and the markup tools are Đây là no cách mà longer mình grayed out. có thể khóa hoặc là When you check out a mở file, những cái anyone who markup để views mà the tất cả mọi document người đều không will see thể the last saved ghi version chú thêm nữa and thì won't mình be khóa able lại. to check the file out to make their own edits. Once finished with your edits, click the icon again Đó, ví dụ and sau click khi Check in. markup xong thì mọi người khóa lại. You can add a comment or two to explain the revisions made. If you want to keep the file checked out, but make sure other project members see the current changes, click the icon and select Update Server Copy. Này là copy và thêm những cái Check the revisions made to a file cái by ghi chú mà right-clicking mọi on người the muốn file and cho những cái selecting người tiếp theo Revision họ vào. History. From here, you can see the version number, the date the Ở revision đây was là chúng made, ta có thể thấy được là by whom,
and cập nhật any ngày comments nào. they might have Đây là made. cái lịch sử mà Click a ai version đã to làm cập open nhật, or restore như it. ai là người up lên những cái này ha. To share a file, Hoặc là các bạn có thể right-click mở on the thêm, hoặc là các document bạn and click xóa. Share Link. You can adjust how long the link to the file lasts. Các bạn có thể share It could use the file y password như to là một view. cái nền tảng đám mây, giống Google And if Drive you vậy want đó. to flatten the Thì document các bạn có thể before share sending, link. keep in mind that anytime the file is updated, the link will automatically direct to the newest version. Copy link to share. Copy link để If you mà need to share cho download mọi a người. copy, right-click Thì on the mọi file người có and được cái link select đó đều có thể Download vào Copy đây và to xem. save it to your hard Không drive. nhất thiết phải có cái And phần while mềm you can Bluebeam continue Revu to ha. use projects to track updated files, you can also send a PDF file to a session and invite users Có to thể download review về and luôn, hoặc mark là up có the thể add file vào all at the same time. file của bạn, folder của bạn. Rồi. Tiếp theo là cái tính năng phòng dự án. Các bạn theo dõi nha. Studio Sessions is a cloud-based collaboration tool that allows project partners to mark up and edit the same documents at the same time, while maintaining a complete record of changes made. Sessions is included in all editions of Revu. To create a new session, log in and click the session icon. Click the Add button and select New Session. Đó, chỉnh qua cái chế độ Name the phòng session dự án, and add rồi the các bạn files you'll tạo be một cái phòng working mới. with in the session. Các bạn thêm You những can cái tài liệu set your bản vẽ options, vào including trước. basic permissions of the attendees. Restrict attendees by email is checked by default. If left unchecked, anyone with a session ID number could access the session. You can also set an expiration date if needed. Mình có thể set up Click cả OK, những cái and a thời hạn 9-digit của ID cái is phòng dự án này. assigned to Ví the dụ session. nửa năm, 1 năm. It will then load in the studio panel. Rồi, các bạn đang là host rồi. The session name Các bạn có thể and tạo ID thêm number can những be cái found tài on liệu top. mới. Cũng như các bạn có thể When mời your người mới session vào. opens, you will be prompted Các to bạn nhìn send góc out trái bên invites to dưới thì nó other sẽ cập users. nhật From there, tên you gì, can add the email đã of tạo users you want session to invite tên gì, directly, đã tạo from dự a án group tên of gì, users from another session or update project, bản vẽ gì. or use the address book. Bây giờ là các bạn sẽ mời những người Add tham the gia vào. emails of your session partners here. Cũng như là mình sẽ add 2 người vào You đây. can also add a specific Như trên message email if so thì desired. cũng nhắn nhủ gì đó. Rồi sau đó thì mình sẽ gửi tin nhắn đến email của As the người đó. administrator, you'll Không find cần all the thiết phải guests that có have been invited phần to mềm your Bluebeam session, Revu ha. Họ vẫn including có thể those tham who gia haven't vào cái joined phòng dự yet, án này. under the attendees pane. Add more guests by clicking the invitation icon. Adjust who can access the session by clicking the attendee access icon. From here, you can deny access to people already in the session or invite new Mình members. có thể không cho For một more người nào đó in-depth tham gia permissions, nữa. click on the session Hoặc là mình title có thể mời drop-down thêm. and click Settings. Under Permissions, Attendees is a default group that contains all added Cũng users, tương tự như except for the creator of the project. đám mây. Bên đám You mây can add thì ở single đây là users for mình phòng dự án là mình individualized có thể permissions, or add them to a như là mình group có thể cho using the phép group một settings, nhóm then adding the người tham entire gia nào group to đó the là quản permission lý, list. cũng như là Click the có thể user quản or lý group to bring up the markup, applied đánh permissions. dấu, Click on each theo item dõi to xem là change người the nào permission to đã đánh allow dấu, or cũng như là deny. giao việc dựa trên cái bản vẽ mà In the Documents người đó muốn section ha. are your uploaded files. You can add more files from the upload icon, Mình có thể up thêm file nè. or adjust how they are listed. Ở dưới là Note, mọi người thấy là nó if you update don't lên get là permission cái to bạn upload files architect, to your cái bạn guests, kiến trúc, bạn they will not update see lên this icon. thêm một file nữa ha. The records list is probably the most important section in the panel, as it documents every action Người khác done tham by gia each thêm là member đó, in đó. the session, Những cái and tham the gia order thêm có the những action người is nào taken. đã chỉnh sửa đánh dấu trên cái Click bản on a vẽ, nó markup sẽ lưu record lại to hết trên jump cái to danh that sách này. markup in the main Cũng như là mọi workspace. người đều có thể chat với nhau ở trên đây để giao When you tiếp place a markup, trực tiếp luôn you ha. can alert a member to the markup by right-clicking it and selecting Alert Attendee. Đây là cái đánh dấu để mà có thể Use the chat box lưu to add ý comments to the records list. và giao việc cho người Click the nào đó filter chỉnh icon sửa to lại. specify Ví dụ which kích thước records you sai hay want to là see at a time. cần chỉnh sửa ở chỗ này
thêm ghi chú gì đó ha. You can also see what an Đây là attendee is filter doing theo at the Markup time they are doing là đánh it dấu, by hoặc là filter following them. theo người dùng đã Right-click làm cái their gì. name under the Tất attendees cả đều có section thể and click các bạn có Follow. thể filter, lọc nó ra để mà dễ quản lý hơn. At any point during a session, you can generate a session report and save it to your computer. This way, you will have a record you can append to a file or share with other team members. Click the summary icon. From here, you can choose what type of report to build and other options. Click OK to generate the report. You also can create a summary report when you finish the session. Đây là họ xuất những cái thông tin mà tất cả những người tham gia đã If chỉnh you want sửa to close the trên session PDF but này. need to come back to it later, Và giống như click tạo Leave ra một cái Session. list để mà giống như là To complete the theo dõi được session, là trong click thời gian qua ai đã Finish làm gì, Session. cập nhật cái gì, tiến độ như This thế nào. will allow you to close out, choose options for saving the files, Sau khi mà and cannot thấy be undone. dự án nó đã gần hoàn thành Review và will mình prompt muốn kết you thúc to nó save thì the mình files bấm thủ and công markups, as finish well as generate a cái report dự if án you đó ha, choose to kết do thúc cái so. dự án đó. Click OK to finish the session. Sau khi nhấn OK thì cái dự án đó là biến mất và tất cả mọi người đều không thể nào chỉnh sửa trên cái dự án đó nữa ha. Rồi, OK. Thì nếu mà các bạn có câu hỏi á, thì các bạn để lại trên khung chat cái thông tin câu hỏi cũng như là thông tin email cũng như là số điện thoại để mình có thể add Zalo đến các bạn để mà hỗ trợ một cách tốt nhất ha. Tại vì nếu mà mình trả lời ở trên đây á, thì các bạn sẽ không có thể hiểu được hết là hình ảnh, các tính năng cũng như là phần mềm nó sẽ hỗ trợ như thế nào để mà một cách tốt nhất cho công việc của các bạn. Thì mong là các bạn hãy để lên thông tin lên đây để mình có thể hỗ trợ, cũng như là đây là phần thông tin cá nhân của mình để mà có thể hỗ trợ các bạn trong quá trình làm việc với Bluebeam. Thì mình cũng rất mong là các bạn hãy liên hệ đến email của mình để mà mình cũng như là trình bày những cái khúc mắc các bạn đang mắc phải trong quá trình làm việc để mà mình có thể phản hồi lại bằng hình ảnh một cách trực quan để mà các bạn có thể hiểu được cách mà các bạn có thể ứng dụng Bluebeam vào công việc của mình cách tốt nhất ha. Rồi, xin chào mọi người và hẹn mọi người vào cái cuộc hội thảo trực tuyến vào tháng sau ha. Cảm ơn mọi người rất nhiều.